khi em nói yêu anh, vườn cây đầy hoa trái, khi anh nắm tay em, mây răng răng bay chỉ còn ánh trăng mờ. Chào các bạn quay trở lại với series dẫn ghép lời chi tiết của kênh Guitar Tiến Quyết. Sau đây mình sẽ dẫn các bạn chơi bài Đất Nước Tình Yêu với điệu slow rock. Nhắc lại cách đánh điệu slow rock, đánh móc, chúng ta sẽ đánh các nhịp là 3 3 2 1 2 3 3 2 1 2 3 3 3 2 1 2 3. Các bạn sẽ nhấn mạnh vào dây bát và dây 1. Khi quạt các bạn sẽ đánh 6 nhịp xuống, các bạn nhìn trên hình nhé. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6
phần mô tả các địa điểm hát cơ bản. Hợp âm sử dụng trong bài này là hợp âm mi thứ, dây 4 ngăn 2, dây 5 ngăn 2, bát dây 6. Hợp âm đô trưởng, dây 2 ngăn 1, dây 4 ngăn 2, dây 5 ngăn 3, bát dây 5. Hợp âm si thứ, chặn ngăn 2, dây 2 ngăn 3, dây 3 ngăn 4, dây 4 ngăn 4, bát dây 5. Hợp âm la thứ, dây 2 ngăn 1, dây 3 ngăn 2, dây 4 ngăn 2, bát dây 5. Hợp âm son trưởng, dây 1 ngăn 3, dây 5 ngăn 2, dây 6 ngăn 3, bát dây 6. Hợp âm rê trưởng, dây 1 ngăn 2, dây 2 ngăn 3, dây 3 ngăn 2, bát dây 4. Hợp âm si 7, dây 1 ngăn 2, dây 3 ngăn 2, dây 4 ngăn 1, dây 5 ngăn 2, bát dây 5. Hợp âm rê 7, dây 1 ngăn 2, dây 2 ngăn 1, dây 3 ngăn 2, bát dây 4. Nếu đây là lần đầu tiên bạn biết đến phương pháp ghép lời chi tiết thì hãy dành một phút để tìm hiểu nhé. Với phương pháp này, các điệu đệm hát mình đã trình bày ở dưới dạng sơ đồ như sau. Đánh móc được thể hiện bằng chữ và số. Đánh quạt được thể hiện bằng hình mũi tên. Lời bài hát đặt tương ứng theo các nhịp đàn và các vị trí hợp âm của bài. Khi chơi, các bạn bám theo sơ đồ để biết được những nhịp vừa đàn vừa hát, những nhịp chỉ đệm đàn. Như vậy, các bạn vừa đàn vừa hát sẽ không bị sai nhịp, giúp cho cảm nhịp của các bạn được hình thành và phát triển. Nếu thấy series này hay thì like, subscribe kênh để có thể xem các bài hướng dẫn mới nhất của mình nhé. Và nếu cần tài liệu, hãy liên hệ với mình. Và bây giờ, xin mời các bạn theo dõi sơ đồ ghép lời chi tiết của bài hát hôm nay. Bây giờ, mình sẽ ghép chậm để các bạn dễ theo dõi. Đầu tiên đánh móc. Khi em nói yêu anh, vườn cây đầy hoa trái. Khi anh nắm răng bay chỉ còn ánh trăng mờ, và khi chúng ta yêu nhau chẳng kẻ thù nào làm con tim ta yêu. Thank you.
cho thiên hạ. Tình yêu đất nước tràn hòa. Tiếp theo bạn chưa đến mắt. Khi em tiến anh đi đồng quê màu xanh lúa, yêu cây súng trong tay anh giữ yên ngọt ngào tiếng ru hời. Và khi chúng ta xa nhau gặp nhiều mùa vàng tiếng phương anh vui thắng giặc. Đến đoạn điệp khúc thứ hai này thì mình sẽ chuyển sang cách đánh quạt nhé. Bạn nào chưa quạt được thì có thể đánh móc, không sao hết. Giặc chơi bài Đất nước tình yêu, ghép lời, và hy vọng các bạn có thể chơi được bài hát này sau khi xem xong clip. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở những bài dẫn tiếp theo.